Mì tôm là một món ăn rất quen thuộc. Nó có mặt trong bếp của hầu hết gia đình Việt. Sinh viên ăn mì khi cuối tháng, người bận rộn ăn mì vào buổi sáng, người đi làm ca đêm cũng thường thủ sẵn vài gói mì. Những ngày mưa gió, một bát mì nóng với quả trứng cũng đủ làm người ta thấy dễ chịu. Thế nhưng tại sao mì tôm lúc nào nó cũng xoăn nhỉ? Đầu tiên, hãy nói về lịch sử của nó. Mì tôm nói chính xác hơn phải gọi là mì ăn liền. Mì thì đã xuất hiện từ rất lâu. Người Trung Quốc, Nhật Bản, nhiều nước châu Á đã ăn mì từ hàng trăm thậm chí hàng nghìn năm trước. Nhưng mì ăn liền thì còn khá mới. Nó chỉ thực sự ra đời vào giữa thế kỷ 20. Người thường được nhắc đến như cha đẻ của mì ăn liền đó là Ando Momofuku. Ông là người sáng lập hãng thực phẩm Nissin của Nhật. Sau Thế chiến thứ hai, Nhật Bản gặp nhiều khó khăn, thực phẩm thiếu thốn. Người dân cần một món ăn rẻ, dễ cất và chế biến nhanh. Ông Ando bắt đầu nghĩ về một loại mì đặc biệt, nó phải để được lâu mà không cần tủ lạnh. Người ăn không cần biết nấu nướng, chỉ cần nước nóng là có thể dùng được. Ông mới dựng một căn nhà nhỏ phía sau nhà mình ở thành phố Ikeda, Nhật Bản và dùng nơi đó làm phòng thử nghiệm. Dụng cụ rất đơn sơ, bản thân ông cũng không phải chuyên gia làm mì. Thử hết mẻ này đến mẻ khác, cái thì mềm, cái thì cứng, cái thì để được lâu nhưng mà ăn không ngon. Cũng có mẻ ngon lúc mới làm nhưng mà nhanh hỏng. Thì theo những tư liệu, bước ngoặt đến từ một lần ông nhìn vợ mình chiên tempura. Đây là món rau, thịt hoặc hải sản được bọc bột rồi chiên ở trong dầu. Cái món này ở Việt Nam bây giờ bán cũng phổ biến lắm. Khi miếng bột gặp dầu nóng, nước bên trong thoát ra và sau khi chiên thì lớp bột trở nên khô và xốp. Ông nhận ra rằng đây có thể là lời giải. Ông đem mì đã hấp chín đi chiên nhanh trong dầu nóng. Nước trong sợi mì bị đẩy ra ngoài, bên trong sợi mì xuất hiện rất nhiều lỗ nhỏ. Và khi đổ nước sôi vào, nước đi qua những lỗ này, sợi mì hút nhanh và mềm trở lại. Nhờ đã được làm khô, mì cũng có thể cất giữ trong thời gian dài. Năm 1958, sản phẩm Chicken Ramen được bán tại Nhật. Nissin giới thiệu đây là loại mì ăn liền đầu tiên trên thế giới. Chỉ cần cho vào bát rồi đổ vào nước nóng, người dùng đã có thể ăn chỉ sau ít phút. Lúc mới ra mắt, nó khá là đắt, một phần có giá 35 yên, trong khi đó một bó mì udon tươi lúc ấy chỉ khoảng 6 yên. Nhiều người bán hàng cho rằng sản phẩm này chắc chắn sẽ thất bại. Nhưng người tiêu dùng nhanh chóng nhìn thấy sự tiện lợi, họ không cần phải nấu nước dùng, không cần rửa nhiều nồi bát, mì lại có thể để cất sẵn ở trong nhà. Và Chicken Ramen được người ta gọi với một cái tên đó là mì thần kỳ. Có thời điểm, xe của các nhà phân phối phải xếp hàng trước cửa nhà máy chỉ để chờ lấy mì. Mì gói đã thành công tại Nhật Bản, nhưng ông Ando còn muốn đưa sản phẩm ra thế giới. Khi đó ông gặp một vấn đề mới, không phải nơi nào cũng có thói quen dùng bát và đũa như người Nhật. Năm 1966, ông đến Mỹ để tìm hiểu thị trường. Ông nhìn thấy các nhân viên siêu thị bẻ bánh mì thành từng miếng. Họ cho mì vào cốc giấy, đổ nước nóng rồi ăn bằng dĩa. Ăn xong họ bỏ luôn chiếc cốc. Cảnh tượng ấy cho ông một ý tưởng. Tại sao không bán mì ngay trong cốc? Người dùng sẽ không cần chuẩn bị bát. Chiếc cốc vừa là bao bì, vừa là dụng cụ pha mì, vừa là bát ăn. Ý tưởng rất hay. Tuy nhiên làm ra chiếc cốc phù hợp không dễ. Cốc phải nhẹ nhưng chắc, nó phải giữ được nhiệt. Người dùng cầm vào cũng không được quá nóng. Và mì bên trong phải có kích thước vừa vặn. Nếu mì quá nhỏ, nó sẽ bị lắc và vỡ khi vận chuyển. Nếu quá lớn, nó không thể lọt vào cốc. Cuối cùng nhà sản xuất nghĩ ra cách giữ mì ở khoảng giữa cốc, nó không nằm sát đáy. Khoảng trống bên dưới giúp nước nóng lưu thông tốt hơn. Nó cũng giúp mì đỡ bị va đập. Và vào đầu những năm 1970, mì cốc bắt đầu ra đời. Từ đây người ta nhận thấy một sự tiện lợi của mì. Không cần bát, không cần nấu lâu, chỉ cần nước nóng là có món ăn ấm bụng. Sau sự kiện đó nhu cầu tăng nhanh. Từ đây thì mì ăn liền nhanh chóng đi ra khắp thế giới. Mỗi nước lại tạo ra những hương vị riêng. Và thực ra thì mỗi vùng miền cũng có những hương vị riêng. Mì ăn liền thành công vì nó biết thay đổi theo khẩu vị của từng nơi. Sợi mì có thể giống nhau nhưng gói gia vị lại mang hương vị địa phương. Nhờ vậy món ăn sinh ra ở Nhật Bản dần trở thành món ăn chung của cả thế giới. Vì sao người Việt lại gọi là mì tôm? Tên đúng của sản phẩm là mì ăn liền. Tuy nhiên người Việt thường gọi là mì tôm. Thậm chí một gói mì vị bò hay vị gà vẫn được gọi là mì tôm. Cách gọi này được cho là có liên quan đến những gói mì của Miliket, loại mì từng rất quen thuộc tại Việt Nam. Bao bì làm bằng giấy, vẫn gọi vui là giấy xi măng và có hình con tôm nổi bật ở bên ngoài. Hình ảnh ấy được nhiều người nhớ rất lâu. Họ thấy gói mì có hai con tôm rồi gọi luôn là mì tôm. Theo thời gian, tên này được dùng để gọi chung cho nhiều loại mì ăn liền. Ngày nay có hàng trăm loại mì khác nhau, bao bì cũng hiện đại hơn rất nhiều. Nhưng cái tên mì tôm vẫn được giữ lại, nó trở thành một phần trong cách nói hàng ngày của người Việt Nam. Vì sao mì tôm thường được làm xoăn? Thì sợi mì tôm thường xoăn đều như những con sóng nhỏ. Nhiều người nghĩ nhà sản xuất uốn mì để trông đẹp hơn. Có người lại cho rằng sợi xoăn giúp bám gia vị. Điều này không sai, nhưng đó chưa phải lý do quan trọng nhất. Sợi mì xoăn trước hết giúp nhà sản xuất đóng gói thuận tiện hơn. Một sợi mì dài khi uốn cong sẽ chiếm ít chỗ. Vì vậy, nhà sản xuất có thể đưa nhiều mì vào một gói nhỏ.
Nếu sợi mì được để thẳng, gói mì có thể sẽ phải dài hơn. Và lúc đó chúng ta có thể là nhìn thấy gói mì nó dài như là một cái quyển vở. Sợi xoăn cũng tạo nhiều khe hở ở trong cái phần mì. Nước nóng có thể đi qua những khe này. Nhờ vậy, mì hút nước nhanh và mềm đều hơn. Hình dạng xoăn cũng giúp ích khi mì được hấp và làm khô. Hơi nước, dầu nóng và khí nóng dễ đi qua các khoảng trống. Toàn bộ cái phần mì đó được xử lý đều hơn. Và các đoạn cong cũng giống như những chiếc lò xo nhỏ. Khi gói mì bị rung và va đập trong lúc vận chuyển, sợi xoăn có thể chịu lực tốt hơn sợi thẳng. Mì vẫn có thể bị vỡ nhưng nó ít bị nát hơn. Khi ăn thì sợi xoăn cũng dễ mắc vào đũa hoặc là dĩa, nó không trượt xuống nhanh như sợi thẳng. Những chỗ uốn cũng giữ lại một ít nước dùng và gia vị, vì thế người ăn cảm thấy sợi mì đậm đà và có độ đàn hồi hơn. Sau đây là một số sự thật thú vị về mì tôm. Mì tôm không chỉ có mặt trên trái đất. Năm 2005, một loại mì tôm đã được đưa lên tàu con thoi Discovery. Ăn mì trong không gian không dễ, nước dùng có thể bay thành từng giọt nhỏ vì gần như không có trọng lực. Vì vậy nước dùng phải được làm đặc hơn, sợi mì cũng được tạo thành những miếng nhỏ để phi hành gia có thể ăn gọn trong một lần. Điều thú vị là loại mì này vẫn dựa trên cách làm khô bằng dầu nóng được Ando phát triển từ những năm 1950. Một công nghệ bắt đầu trong căn nhà nhỏ cuối cùng đã đi ra ngoài không gian. Chiếc cốc mì cũng là một phát minh thông minh, nó làm 3 việc cùng một lúc. Khi còn trên kệ nó là bao bì, khi đổ nước nó là dụng cụ pha, khi ăn nó trở thành cái bát. Mì tôm còn rất hữu ích trong tình huống khẩn cấp, nó nhẹ và dễ vận chuyển, không cần tủ lạnh, người dùng chỉ cần có nước nóng. Vì vậy, mì thường xuất hiện trong các thùng hàng cứu trợ sau bão lũ hoặc động đất. Dù tiện lợi, một gói mì chưa hẳn đã là một bữa ăn đầy đủ. Mì chủ yếu cung cấp tinh bột, một số loại có khá nhiều muối và chất béo. Lượng rau hoặc thịt trong mì gói thường không lớn. Chúng ta có thể làm bữa mì tốt hơn bằng cách thêm rau, trứng, thịt hoặc đậu phụ. Còn nếu muốn ăn nhạt, có thể dùng ít gói nêm hơn, lúc đó bữa ăn sẽ cân bằng hơn. Người Việt ăn mì nhiều đến mức nào? Thì theo số liệu mới nhất của Hiệp hội Mì ăn liền thế giới, năm 2025, toàn cầu tiêu thụ khoảng 124,2 tỷ suất mì ăn liền. Tính trung bình thì mỗi ngày thế giới ăn hơn 340 triệu suất, mỗi giây có gần 4.000 suất mì được dùng. Trung Quốc cũng như là Hồng Kông đứng đầu về tổng lượng tiêu thụ với khoảng 43,3 tỷ suất, Indonesia đứng thứ hai với 14,54 tỷ suất, Ấn Độ đứng thứ ba với 9,6 tỷ suất, Việt Nam đứng thứ tư với khoảng 8,23 tỷ suất. Con số này tương đương hơn 22,5 triệu suất mỗi ngày. Trong mỗi giây, người Việt ăn trung bình hơn 260 suất mì tôm. Nếu tính theo đầu người, Việt Nam đứng đầu thế giới năm 2025 về tiêu thụ mì tôm. Trung bình mỗi người Việt dùng khoảng 81 suất mì tôm một năm. Hàn Quốc đứng thứ hai với 79 suất, Thái Lan đứng thứ ba với khoảng 60 suất. Nói một cách dễ hình dung, trung bình cứ khoảng 4 đến 5 ngày một người Việt Nam lại ăn một suất mì. Đây chỉ là con số chia đều, có người gần như không ăn nhưng cũng có người ăn vài lần mỗi tuần. Người ta còn tính vui như thế này, nếu mỗi suất mì cần 3 phút để pha thì tổng thời gian chờ của 124,2 tỷ suất mì trên toàn cầu trong một năm sẽ là 710.000 năm chờ để pha mì tôm. Tất nhiên, mọi người pha mì cùng lúc ở nhiều nơi, không ai phải ngồi chờ lâu đến vậy, nhưng con số giúp chúng ta thấy được lượng mì được tiêu thụ trên toàn cầu lớn đến mức nào. Và tính trung bình thì người Việt Nam chính là người ăn mì nhiều nhất trên hành tinh. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.